Tương như hội đồng gia tộc, phần nghi lễ đầu tiên là phần dâng rượu cho hai bà cô, gồm có bà Tám, cô Tám và bà cô Út. Mời cô Duy Lễ dâng rượu. Mời hai bà nhậm lễ. Rồi. À, bây giờ xin phép bà cô cũng nhận cho cháu xá lễ hai xá. Xá hai xá. Xá đi cưng. Rồi, đề nghị mình cho chồng hết tay chúc mừng hạnh phúc quý vị ơi. Rồi, chương trình chúng tôi xin giới thiệu, đây là phần dân rượu cho bà nội và bà Bảy.
Rồi bây giờ mời hai bà nhâm lễ. Đây một cốc đi. Người ta phơi mình phơi nãy. Ngày nay ngày vui của hai cháu để chúc cho hai cháu rồi. Cháu trai chú trăm năm hạnh phúc. Rồi cho chào pháo tay chúc mừng hạnh phúc đi. Chi? Cháu nó lại nha. Chi? Xả xuống. Rồi xong. Rồi phép Rồi bây giờ xin phép cha mẹ cho phép cô chú rể dâng ly rượu đền đáp công ơn dưỡng dục sinh thành. Rồi mời cha mẹ nhâm lễ. Rồi. Rồi bây giờ xin phép cha mẹ nhận cho con xá lễ cha mẹ hai xá. Rồi. Rồi đề nghị cho chồng phát tay ra nữa chúc mừng hạnh phúc luôn vậy. Chúng tôi xin giới thiệu rằng cô cậu dì dưỡng chú bác thân tộc bên nội bên ngoại cũng như quý anh chị đều thống nhất chế lễ cho cô chú rể. Mời cô chú rể xá chung thống nhất hai xá. Rồi mình cho chồng phát tay ra nữa quý vị ơi. Dạ bây giờ tiếp theo bằng chương trình xin trình luận với hội đồng gia tộc bên họ nhà gái là cho phép họ nhà trai chúng tôi trình lễ dở mâm trầu. Miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em dìa với anh. Hôm nay cũng về như vậy tôi mời một họ bên nhà gái đưa cho cháu về chồng dùng cái tên mà cảm ơn. À, vậy là cũng thống nhất mời bên họ nhà gái đưa con đưa cháu về bên chồng đó. Xin có ý kiến và cái đại diện của nhà trai á là đến cái phần là dưới châu cho nên là cũng có mời là tộc họ của nhà gái chúng ta để đưa cô dâu về nhà chồng. Vậy là đề nghị tất cả ai là cái người đưa dâu thì chuẩn bị tư thế sẵn sàng để chồng tiến lên. Rồi cho chồng phát tay đi.
tưng bừng chúc mừng tình ta. Hân hoan một đàn em bé rước mâm khăn hồng khung khích đùa vui. Trên tay em vòng hoan cưới thắm tươi bên người như hé môi cười. Rồi chú rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh. Lỡ ô rước dâu sẵn sàng thế bên kiệu vàng theo chàng về dinh. Mọi người cùng vui. Chúc mừng tân hôn. Mong tình yêu bền lâu. Mơ duyên tình trăm năm. Cầu cho sẵn cầm hòa hiệp trọn đời loan phúc hòa minh. Xuôi dòng nơi ấy miệt vừa tình thương mến thương lục lạc đông đêm ngựa ô chứa lên đường ngựa câu quan hòa thiết người lại quê hương ngựa câu mang theo qua núi qua đèo mang tới quê chồng tấm lòng người chung người ơi. Cầu một phen chim sáo lạc lớn người ơi làm dâu miệt vườn người ơi ngựa ôm tơ hồng khó ơi quan họ theo chồng tình ta mở lòng cầu cao vươn vươn như bóng với hình đưa nhau về họ ơi làm dấu miệt Thành Nguyên ơi anh nói em nghe nè. Dạ. Mau mau theo anh về miền Tây. Anh ơi miền Tây có vui không anh? Ở miền Tây đồng ruộng cò bay thẳng cánh mà người miền Tây chân chất thiệt thà lắm đó nha. Dạ. Anh dắt em về nhà bắt tám anh ở Cà Mau. Mình câu tôm cá. Em thích không? Dạ thích. À, ông già mà vui lắm. Kiệu vàng chờ ai để em chứ theo chàng. Dằng tiếp theo chàng hướng về đất phương nào. Đồng xanh mênh mông con nước xuôi dòng. Nơi ấy miệt vườn tình thương mến thương. Lục lạc đông đêm ngựa ô chứ lên đường. Ngựa câu quan họ thiết gửi lại quê hương. Ngựa câu mang theo qua núi qua đèo mang tới quê trong tấm lòng thủy chung. Người ơi ngựa ôm tơ hồng họ theo chồng tình em một lòng dục trong bến nước qua
qua cầu một phen chim sáo lạn lơn. Người ơi, làm dâu miền dương. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
áo dài Việt Nam. Ô sáng hôm nay xôn xao trên đầu xóm, tin vui đã lan nhanh khắp đầu thôn. Ba ở trai gái con tim nghe làm sao? Ô trên quán đi đang rước vô về làng. Nhiều người ra dòm nói chói tai, nghe không đâu vào đâu. Bà thì khen, bà thì cứ muốn chê, nghe câu không thành câu. Dẫu người ta càng vì mình, đám cưới đang linh đình hay dẫu không linh đình, ta đến nâng ly mừng cho thắm tình làng quê. Kia thấp thoáng trên sông ghe. Trời ơi đám cưới. Trời ơi, trời ơi, trời ơi, làm gì chen lắm như vậy? Làm có gì đâu coi. Trời ơi, ông cũng chen vậy. Trời ơi, xích ra coi. Đám cưới. Trời ơi, đám cưới quá trời lớn luôn. Ê màn đát ơi, cô dâu quá trời dễ thương, mà chú rể cũng đẹp trai. Phải chi tôi được làm chú rể? Càng vô duyên. Ý thôi, tới dự đám cưới chứ. Đi đi. Ủa, mà đám cưới này mình có quen không vậy? Người ta có mời mình không cả? Kệ, không mời cũng tới dự. Trước lạ sao quen, chắp trước cái đã. Nghe xôn xao xóm bên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Thì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lầu mới. Vô vàng lăng xanh mấy miệng màu, cô cười làm nghiệp, cô cười cười nhiên. Ôi xôn ghê có bác nhà ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rước nhau một năm thế nhìn mặt cùng nhau. Buồn so khi ra viên tới phiên cái tụi mình, còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ, trong xa như bướm bay vườn hoa thước tha vào nhà. Vui ơi vui, vui quá là vui. Trời ơi vui, vui thiệt là vui. Trời ơi, anh Bảy, anh làm gì mà đám cưới tụi nhỏ mà anh rên dữ vậy anh Bảy? Tôi vừa rên nào, để tôi thấy tụi nhỏ đám cưới vui quá, tôi định ca rồi đó. Ông mà màng ơi, đám cưới lớn quá, vậy chắc tối nay cô dâu với chú rể mệt dữ nha. Anh sao kỳ quá vậy? Tụi nhỏ nó lo nó đãi bàn tiếp đãi khách khứa nó mệt chứ có gì đâu. Ừ tôi sợ mệt rồi đó mỏi. Nghe xôn xao xóm trên làng bên, ôi vui ghê rước dâu miệt vườn. Thì màu son tươi chiếc áo cô dâu nắng che lòng mới. Vô vàng lăng xăng chú bay phim màu, cô thì làm nhịp ý, có cô thì cười duyên. Coi sông ghê có ban nhạc ca rước dâu về nhà. Bà con lối xóm rú nhau thật đông để nhìn mặt cô dâu. Chị đôi quyên ương xứng đôi vừa lứa né son môi cười. Mái tóc bạc phơ bù da nheo mắt tắt tắt ngời khen. Mấy phố được xem chiếc áo hậu trang kia áo cuối ngày xưa. Buồn so khi ra viên tới phiên cái tụi mình, còn chờ đôi bên mai mối đưa tình đến hôn ngày cưới. Kìa kìa em xem áo xanh đỏ vàng nè, có ô dù che nó nghiêng bài thơ, trong xa như bướm bay vừa
là đêm đồng trăng. Bên nhà trai phần nghi lễ bái gia tiên và kính ngôi tam bảo đã xong. Tiếp theo đây là phần dân rượu cho quý ông bà còn đang hiện tiền. Chúng tôi xin giới thiệu đây là phần dân rượu cho ông ngoại bà ngoại. Mời cô dâu chú rể dân rượu. Rồi mời ông bà nhậm lễ. Rồi bây giờ xin phép quý vị mình cho chồng hóa tay chúc mừng ngày phúc cho con cháu quý vị ơi. Rồi mời cô dâu chú rể sáng hai sáng. Rồi cảm ơn. Giới thiệu đây là phần dân rượu cho bà nội. Rồi mời bà nhậm lễ. Bây giờ xá bà hai xá đi con. Rồi xin chúng tôi xin giới thiệu đây là phần dân rượu cho ông Út bà Út. Rồi mình cho chàng phó tay chúc mừng hạnh phúc quý vị ơi.
không? Của xá, con xá, con xá hay xá? Rồi, và xin phép cha mẹ ngày hôm nay là ngày chính thức hai con làm lễ thành thân. Xin phép cha mẹ cũng nhậm chung rượu để cho hai con báo hiếu đền đáp công ơn dưỡng dục sinh thành. Mời cô dâu chú rể dâng rượu. Rồi bây giờ xin phép cha mẹ cũng nhận cho con xá lễ cha mẹ hay sao? Rồi giờ xin phép quý vị cho chồng phá tay chúc mừng ngày hạnh phúc cho cô dâu chú rể quý vị. Rồi. Rồi xin giới thiệu đây là phần dân rượu cho bác Tư, hai bác Út và chú Ba. Mời cô dâu chú rể dân rượu. Rồi, dạ truyền qua cho chú Út nữa nè. Rồi bây giờ xin phép quý vị mình cũng nhận cho cháu cúi đầu xá hai xá ha. Rồi xá đi con. Rồi giờ xá con, xá con. Rồi xá chung thống nhất hai xá. Rồi đề nghị cho chồng phá tay chúc mừng hạnh phúc cho con cháu đó quý vị ơi. Rồi thấy thành hôn và du quy. Giờ mời cô và chú rể xá chung thống nhất cô cậu dì dượng chú bác và thân bằng nguyên thuộc luôn, xá hai xá. Và nghi lễ đến đây đã xong, chúng tôi thay lời cho bên họ nhà trai kính thỉnh trước là ông bà và họ đồng gia tộc bên họ nhà gái ở lại cùng với họ nhà trai chúng tôi dùng buổi tiệc rượu liên quan, uống cạn ly rượu mừng để mừng cho hai họ kết nghĩa thông gia và mừng cho Văn Nu và Kim Chi được trọn đời bên nhau trăm năm hạnh phúc. Buổi lễ đến đây tuyên bố bế mạc. Vân hoa lá ve màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiền em mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xứng đứa lại vừa đôi. Quan kiên ngai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng em mối duyên trầu cau. Vui quá ta bà con ơi, nhà trai là hăng hái bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sum vầy trong ngất như trời mây. Bà hai đang nói với thầy Tâm, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng dâu. Anh tính cho rồi tôi với em đi làm xui. Ông xui cũng đang nói với bà xui, dâu với rể hiền xứng đứa thiệt là vừa đôi. Ngày nay sum họp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương trọn đời chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin yêu sáng ngời. Cho nhau xuyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn nguyên phơi phới. Sáng năm cho đời một tin mừng, con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan nha. Giờ xin nói bằng chồng, bằng cho chồng hết tay đây nè. Cho hai cháu tới là mắt quý vị ơi. Rồi nâng ly lên mấy chị ơi, cùng ly vô. Bóp 2
2, 3, vô. Chạm hóa tay đi bây giờ. Quá vui, quá vui. Giờ năng ly lần nữa đi. Cũng đi vô. 1, 2, 3, vô. Bây giờ xin phép bạn cho mình năng ly lần nữa đi nè. Bên đó chưa thấy đó nha. Cũng đi vô mấy chị ơi. 1, 2, 3, vô. Rồi, quá vui. Cháu dâu. Dỗ chúc mừng cho cháu luôn, chúc mừng cho cháu luôn, chúc mừng cho cháu là trăm năm hạnh phúc. Rồi cho chồng phát tay đi các cô ơi, vỗ tay lớn lên. Ô vui quá xa vui, nhà trai bên gái ai nấy cũng thật tươi. Xuân hoa tươi khoe màu tươi, muôn sắc huy hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc du đẻ mới, tôi chúc cô dâu hiền nên mối duyên trầu cau. Cô dâu duyên dáng xinh thật xinh, bên chú rồi nó lại có hai ống để hai ống rồi ngày vui của hai cháu gì nó nói lớn lên rồi cho chồng hóa tay đi các bạn ơi. Rồi cảm ơn bên đá mấy bạn đi lên sân lứa lại vừa đôi quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên là trầu cau. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai hăng hái bên gái kém gì đâu. Vì xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc sùm vầy cho ngất như trời mây. Bà ơi bà đang nói về thành tâm, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng sau. Ăn tính cho rồi tôi ghé ăn đi làm xuôi luôn. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dù với rể hiền xứ lứa nhưng mà vừa đôi nghe. Ngày nay bà công gia và quý bà cho chồng hóa tay chúc mừng ngày hạnh phúc cho Kim Chi Văn Nu quý vị. Vỗ tay lớn đâu vậy ơi. Rồi bây giờ bà nào có bà nào phát biểu ý kiến không? Thằng Nu sát vô Nu ơi, Nu sát vô. Sao đó mày hung cho mấy bà thấy cái đâu? Hung cho mấy bà thấy cái tay. Hung cái tay đâu? Đồ anh hung cái tay. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. À cho chồng hóa tay đi. Dạ. Rồi, thôi giờ hai bà xuôi cùng ly đi, hai bà xuôi cùng ly đi. Đó. Rồi án mặt rồi, án mặt chị Tư rồi. À cho chồng hóa tay đi. Bây giờ tới cô dâu hôn chú rể nè. À 1, 2, 3, vô. Lại chi 1, 2, 3, chi. Vô chi, lại chi lại chi, vô chi. Vô 1, 2, 3, vô. Họ tôi đàn, ôi thôi họ hàng, ta vui quá xa là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương trọn đời, chung sức xây ngày mai. Tương lai chung một hướng đời, cho nhau niềm vui niềm tin như sáng ngời. Cho nhau duyên mặn hương nồng, cho nhau nụ hồng còn chính nguyên phơi phới.
sáng năm cho đời một tin mừng. Con cưng đầu lòng là một bé trai thật ngoan nhau. Ô vui hoa xa là vui, ô vui hoa xa vui. Hỡi người yêu, em như ngàn ánh sao bừng lên trong màn đêm, lung linh đẹp xinh. Những phút thần tiên bên em lòng ngất ngây, trao dâng trong lòng anh đam mê thành say. Mình yêu nhau đi và yêu nhau hoài nhé em, kề vai bên nhau cùng say sưa khúc nhạc tình. Mình vui đêm nay và trao nhau tình đắm say. Này em yêu ơi, tình em ngàn lời muốn nói rằng anh yêu em, yêu ngay phút ban đầu. Tình cờ mình quen nhau trong ánh mắt anh trao. Này em yêu ơi, yêu em nhất trên đời, và chỉ mình em thôi trong trái tim anh. À, xin phép quý vị mình để chúc mừng ngày hạnh phúc cho Văn Nu và Kim Chi. Xin nói gì cho chạm vào tay thiệt lớn, chúc mừng hạnh phúc gì ơi. Rồi mời chú ba đứng lên chúc mừng hai cháu đi. Đứng lên đưa ở cặp đứng lên cũng như đây có một đây đây là nha nói đây nói trước đi tất tụ tôi nói sao đây giờ vậy rồi cho chạm mắt tay chung đi chúc mừng lớn đi. Giờ chú ba đại diện đứng lên chúc mừng hai cháu. Ông mất. Rồi đưa ly rượu cho cháu mình coi. Đưa cho nấu kìa. Giúp luôn, giúp cái coi. Rồi cho chạm mắt tay đi. Vô đây vậy ơi. Ông Út ở đây. Đại diện lên. Đại diện đi. Rồi. Công. Rồi cho chào mấy ta đi. Rồi bây giờ anh em mình ăn ly lớn lên các quý vị. Vui vẻ coi. 1, 2, 3. Vô. Bây giờ xin phép bạn chọn mình cho hai cháu tới ra mắt quý ông mấy bác mấy chú. Xin phép quý vị mình cho chạm hóa tay chúc mừng cho Kim Chi Văn Nu quý vị. Rồi bây giờ mời đại diện chúc mừng hai cháu đi quý vị. Quý vị là gì nè? Dạ, có ai đại diện không? Thôi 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 thôi. Vậy hả? Con gái ba luôn. Thôi quý Dũng ha. Ông ba. Ông ba. Bây giờ con xin phép trước tiên giới thiệu với mấy cậu mấy chú rồi cho phép hai cháu tới ra mắt quý vị. Xin phép quý vị cho chạm hóa tay chúc mừng hạnh phúc quý vị. À, bây giờ mời đại diện trong màn có đâu là chúc mừng cho Văn Nu đi quý vị. Yeah.
rồi dạ. Miếng hồi rồi con. Chờ hết luôn mà. Con có rải mà. Rồi rồi đi vòng qua bên rồi rồi. Bây giờ mang hai xuôi đi phát biểu rồi coi. Rồi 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 mang xuôi phát biểu coi. Quay vô luôn không? Vô luôn ha. Chính xác là vô. Rồi lớn lên xuôi ơi. Rồi. Quá hay à. Quá êm, quá êm. Không cảm ơn Dũng Ba. Không cảm ơn Dũng Ba tôi chút. Ta đưa Dũng Ba ngắn gọn thôi. Rồi sát vô, sát vô. Giờ xin phép mình chào mình cho chồng hết tay. Chúc mừng hạnh phúc của cô vô vui vẻ các bạn ơi. Vô tay đi. Mình cho nhận hóa tay các bạn ơi, vỗ tay vui vẻ đi. À, xin phép bạn chồng mình cho nhận hóa tay cái cho cô vũ lễ tới ra mắt luôn quý vị ơi, vỗ tay đi. Giới giáp bạn ha. Rồi sát vô, sát vô. Bây giờ bạn chào mình cho chạm cái tay cô vô lễ đây bạn đi. Rồi vô 100% luôn. Đi rửa cứu rượu à, để nói vui vẻ trong ngày nay cháu vui vẻ đi tôi nói à, bây giờ là gì vui vẻ đúng rồi, nhà gái đứng ngay đây để mà vui lễ cứu cái gì vô không giờ tiếng gì nữa đại diện cho chuông gái hôm nay tôi đưa cho chuông nhà gái đưa cái tay gì chồng tôi lại gấp lại tên xuôi sau
Thì trước kia vừa mới ao tin tôi, bây giờ ông chồng thì tôi dạy dỗ, hôm nay về anh Phi rồi đó, anh Phi có đặt gì nhờ anh ấy là chơi. Cảm ơn anh. Rồi, cho chồng ta đi. Hôm nay đưa cho cháu về nhà chăm bắt luôn, dùng thịt cơm, thịt rượu rất rất ngon miệng. Sau khi dứt lời, xin làm lễ cưới, chúc cho họ nhà trai trăm ngàn phúc. Nhà gái đưa con dâu về nhà chồng, đi về đưa con ăn, gia đình làm đầy hạnh phúc, làm mất tài, ta muốn dặn thị lý, mất lời nhớ. À, giờ này đừng có hôn cô dâu nha, mà hôn cô dâu khóc rồi đó. Đâu mà không thử cái ta coi coi. À, không thử cái coi. Đâu. À. Là mày đút cái gì cho cô dâu ăn cái cơ đồ. Bánh ở đâu? À, lửa bánh ngọt ngọt đưa cho em coi. À, đà. Quá im, quá im. À, vỗ tay lên. Chạy, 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 chạy. À, vỗ tay à. À, mà nó thấy hai vợ chồng có nụ hạnh phúc đến vỗ tay à. À, bây giờ dì mời đại diện chúc mừng đi. Bây giờ bà mời chúc mừng hai cháu đi. Vỗ tay đi, vỗ tay, vỗ tay chị ơi. Cảm ơn chị, cảm ơn con. Cảm ơn bà mười. Con này, đừng cảm ơn màu màu. Anh Tải không? Cảm ơn chị nha. Rồi, đang quay đó, đang quay đó, đang quay đó nha. Không quay đó. Đây đó. Nè, uống ly không? Trời ơi, tôi quay chưa? Đó, đâu? Cứ dạo vô nụ con. Hôm nay không có vợ. Chúc có hai vợ chồng sống năm năm hạnh phúc. Vỗ tay, vỗ tay. Về như vậy là có thằng à để con thằng Hiếu được quay cái cuồng phía này để là kỷ niệm lá đấm đấm mạnh. Để cho mình chơi chồng tay đi. Là anh Tân có vẻ anh Tân. Tân gì? Hiểu rồi. Anh Tân. Đang là cái ngày vui của con của Tư Côn là cháu của mình. Rồi. Từ cái bàn tiệc ở nhà mà đến ra cái bàn tiệc của sân vườn mà có những cái khu tình nè, rồi là cơm buổi tình đối với anh em bà con đây là hết sức là chân tình, thấy không? Khu tình là cơm tình, cái gì nó cũng tình, cái gì cũng tình, cái gì cũng tình. Cuối cùng á là chúc cho hai cháu mình á
nó trọn đời phúc ha, làm ăn phát tài rồi sinh là mẹ tròn con vui. Vỗ tay, vỗ tay, vỗ tay. Nhiều bao nhiêu năm đây, nhiều bao nhiêu năm thôi, nhiều bao nhiêu năm hứa rồi, cháu tao tao có rồi, không có cái lộn này là đủ năm này, bà già lắm mày, ra mấy năm mặt hai tụi quê đủ có cái gì, bé không còn, nó vô thuốc, nói là thuốc nữa nghe, ông tự ăn rồi, con vui rồi, quay phim này có tiếng luôn á gì năm, bà nói nó lên hốt nghe nghe, làm một cái chết, khó là nó lớn, nó mày ăn mấy đó, con cháu sao đó, ngày nay mừng 9 tháng 9 năm tư, con của thằng con à. Mặt ở đây mà con cháu đầy đủ tôi quá mừng rồi. Nói gì vậy? Nói chị, nói thêm, nói đi. Nữa. À, bao nhiêu được rồi? Mà đưa đó. Mà cậu anh chú hiểu. Anh em mình uống. Thôi mày, đúng rồi nha, cái đại tâm quá đó. Xin thay mặt là trước ông và vợ của em. Sau nữa là anh Bảy, anh Tư, cậu Hai, chị Hai là hôm nay là ngày mùng 9. Hôm nay xin chân thành cảm ơn trước ông bà cô bác cha mẹ anh em sao là con cháu hôm nay đã lo cho tôi hoàn thành cái chuyện dạy cần của con của tôi, gia đình của tôi đã hoàn thành xong. Hôm nay thì kính trước ông bà sao anh em cha mẹ quán một ly đó. Máy bay Việt Nam, máy bay đưa ta lên Việt Nam đó. Máy bay đâu. Chưa quen nhau anh vẫn hay mong chờ, đôi chân tung tăng em yêu ghé qua đây, mong chờ làn môi cười tươi thắm, mong chờ làn mái tóc buông dài. Khi chưa quen nhau anh vẫn hay mơ mộng, anh mơ đôi ta yêu nhau mãi không thôi, mơ được cùng em về trong nắng, mơ được yêu em đến muôn đời. Đêm về chỉ còn anh với anh, đêm về chăn chọc thao thức ấm thầm, đêm về ngồi ôm thương nhớ, nào em hay biết anh đã chót yêu thầm. Nay ta quen nhau anh đã thôi mong chờ, ta vui tung tăng qua bao phố thân quen, đêm về anh không còn thao thức, đêm về anh thôi hết âu sầu. Nay ta yêu nhau anh vẫn luôn mơ mộng, anh mơ đôi ta yêu nhau mãi không thôi, mơ được yêu em thật say đắm, mơ được bên em đến muôn đời. Đêm từng đêm chẳng chọc thao thức, nỗi ưu tư ôm ấp trong lòng, muốn có em trong vòng tay ân ái, muốn có em chung bước lối đi về. Anh vẫn nghĩ yêu là vui biết mấy, giờ mới biết nỗi e ấp khi yêu. Chưa quen nhau anh vẫn hay mong chờ, đôi chân tung tăng em yêu ghé qua đây, mong chờ làn môi cười tươi thắm, mong chờ làn mái tóc buông dài. Khi chưa yêu nhau anh vẫn hay mơ mộng,
được cùng em về trong nắng, mơ được yêu em đến muôn đời. Đêm về chỉ còn anh với anh, đêm về chăn chọc thao thức âm thầm. Đêm về ngồi ôm thương nhớ, nào em hay biết anh đã chót yêu thầm. Nay ta quên nhau anh đã thôi mong chờ, ta vui tung tăng quá bao phó thân quen. Đêm về anh không còn thao thức, đêm về anh thôi hết âu sầu. Nay ta yêu nhau anh vẫn luôn mơ mộng, anh mơ đôi ta yêu nhau mãi không thôi. Mơ được yêu em thật say đắm, mơ được bên em đến muôn đời.